Xin chào các bạn đang đón xem video của Lên Đô Thị. Các thành phố trên thế giới hiện đang phải đối mặt với áp lực quá lớn về dân số. Điều đó đang làm giảm mức sống của người dân. Tiếng còi xe liên tục và những tòa nhà chọc trời không được quy hoạch bài bản, khiến cho cuộc sống thành phố trở nên hỗn loạn. Nhưng hãy tưởng tượng, bạn đang sống trong một thành phố nơi mà đường xá được bố trí hợp lý, các khu dân cư phức hợp được quy hoạch bài bản, và thậm chí là cả thiên nhiên cũng phát triển mạnh mẽ. Điều đó sẽ không phải là một giấc mơ nếu các bạn được sống trong những thành phố mà chúng tôi sẽ nhắc đến ngày hôm nay. Top 10 thành phố được quy hoạch tốt nhất thế giới. Nhưng trước khi đến với nội dung chính của video, các bạn đừng quên đăng ký kênh đồng hành cùng chúng tôi trên mỗi hành trình. Đầu tiên, chúng ta sẽ đến với Seoul, Hàn Quốc. Hơn 60 năm qua, Hàn Quốc đã phát triển từ một quốc gia bị chiến tranh tàn phá nặng nề thành một cường quốc, nền kinh tế lớn của thế giới. Thủ đô Seoul là minh chứng cho sự tăng trưởng kinh tế nhanh chóng của quốc gia này. Ngay từ những năm 1970, chính quyền Seoul điều chỉnh quy hoạch để hướng sự phát triển kinh tế xã hội theo hướng thân thiện với môi trường. Để ngăn chặn tình trạng quá tải về xây dựng, Seoul được giới hạn mở rộng trong vòng bán kính 15 km từ trung tâm và được bao bọc bởi vành đai xanh. Các thành phố vệ tinh đều được phát triển bên ngoài vành đai này để giảm tải mật độ dân số xây dựng cho thủ đô. Trong vòng 30 năm, Seoul liên tục thực hiện các dự án cải tạo cấu trúc đô thị, phát triển không gian công cộng và cung cấp cơ sở hạ tầng theo hướng tăng cường cây xanh. Nhiều công viên lớn được xây dựng dọc theo hai bên bờ sông Hàn nhằm sửa chữa những sai lầm trong quy hoạch trước đây. Do không có tính toán chiến lược, nên mặc nhiên biến sông Hàn thành một trụ cột trong thương mại, vận chuyển và thậm chí như một ống cống cho chất thải công nghiệp và đô thị. Có thời kỳ, cả dòng sông và hai bên bờ sông trở thành nạn nhân của tình trạng ô nhiễm. Và rồi, khi con người bừng tỉnh, nhận ra giá trị đích thực của nó, thì sông Hàn được coi là báu vật trong lịch sử phát triển của xứ Kim Chi, để từ đó triển khai những công cuộc cải tạo quyết liệt, biến nơi này thành viên ngọc sinh thái giữa lòng thủ đô. Tính đến nay, 40 km dọc đôi bờ sông Hàn có 12 công viên lớn bao gồm hồ nước, đảo chim, rừng cây cổ thụ và sở thú. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với thành phố Singapore. Singapore được thiết kế ngay từ khi bắt đầu hình thành đô thị như một thuộc địa của Anh vào năm 1819, cho đến lúc trở thành một quốc gia độc lập như ngày nay. Điều này đã thể hiện rằng những nhà quy hoạch thành phố thuở ban đầu đã có tầm nhìn xa, yếu tố chủ chốt để tạo nên một thành phố thành công. Được xây dựng trên vùng đất chắp vá vì bị đầm lầy ngăn cách, Singapore nổi tiếng vì lối kiến trúc hiện đại và những không gian xanh nhân tạo ngay trong trung tâm của thành phố có mật độ dân số cao. Thành phố này có cách quản lý rác thải, nước thải và điều kiện không khí vô cùng đặc biệt. Những chính sách hiện hành của Singapore đã tạo ra hàng loạt các tòa tháp tự cung ứng để xóa bỏ gánh nặng đè lên vùng trung tâm thành phố. Nó tối đa hóa việc sử dụng đất bằng cách xây dựng lên cao với những tòa chọc trời, đồng thời đào sâu vào lòng đất để tạo ra không gian ngầm và khai phá tất cả các vùng đất bị bỏ hoang. Singapore áp dụng những công nghệ tiên tiến nhất và ưu tiên cho việc phát triển nhà ở giá rẻ. Và bây giờ là thành phố Zurich của Thụy Sĩ. Zurich thường được biết đến là thành phố có giao thông tốt nhất trên thế giới, và đó là lý do tại sao người dân lại muốn đến đây để tham quan. Những chiếc xe buýt, tàu hỏa, tàu thủy, phà hoạt động liên tục,
đúng giờ và giá phí lại vô cùng rẻ. Sự thành công của hệ thống giao thông ở Zurich có được là nhờ có ít ô tô trên đường phố. Điều này cũng có nghĩa rằng sẽ có rất ít ô nhiễm, ít tai nạn và nhiều không gian đỗ xe hơn. Zurich cũng là thành phố dẫn đầu trong công cuộc bảo vệ khí hậu thông qua việc cắt giảm nhu cầu sử dụng xe hơi, gây quỹ nghiên cứu phát triển năng lượng tái tạo và giảm lượng CO2 mỗi cá nhân tạo ra. Những nhà quy hoạch của thành phố này cũng nhấn mạnh sự phân biệt rõ ràng khu vực đô thị và khu vực giải trí. Tháng 4 năm 2023 vừa qua, Zurich còn đứng vị trí số 1 trong bảng xếp hạng 141 thành phố thông minh nhất thế giới năm 2023. Và bây giờ, chúng ta sẽ đến với Copenhagen của Đan Mạch. Thủ đô Copenhagen của Đan Mạch được tổ chức UNESCO kết hợp cùng với Liên minh Kiến trúc sư quốc tế trao danh hiệu World Capital of Architecture năm 2023. Thủ đô Kiến trúc Thế giới 2023. Một trong những yếu tố quan trọng giúp cho Copenhagen vượt qua những thành phố khác để giành vị trí top đầu là do năm nay vấn đề an ninh môi trường được thêm vào 5 tiêu chí quan trọng đánh giá chỉ số an toàn đô thị của một thành phố. Theo đó, Copenhagen làm tốt hơn hẳn những đối thủ khác bởi các chiến lược hiệu quả nhằm giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu và đạt được các mục tiêu phát triển bền vững. Đối với giới kiến trúc sư, Copenhagen là biểu tượng của những sáng tạo đột phá hướng tới sự bền vững như không gian công cộng, văn hóa xe đạp, kiến trúc và ẩm thực. Tất cả những yếu tố này đều nhằm đạt được sự phục vụ tốt nhất cho cộng đồng cư dân thành phố và đổi lại. Cư dân cũng sẽ trở thành người đồng hành cùng chính quyền trong những nỗ lực quy hoạch, như cách mà họ trao quyền kiểm soát nhiệt độ của những tòa nhà dân cư cho nhà chức trách, nhằm đảm bảo kiểm soát nhiệt độ chung của Copenhagen. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với một cái tên hết sức bất ngờ đến từ châu Á, thành phố Chandigarh của Ấn Độ. Chandigarh là một trong những công trình quy hoạch đô thị có ý nghĩa nhất của thế kỷ 20. Đây chính là một trong những công trình quy hoạch kiến trúc đô thị xuất sắc của Le Corbusier, nhà quy hoạch kiến trúc nổi tiếng người Pháp. Chandigarh có ảnh hưởng to lớn đến nền kiến trúc hiện đại, cũng như quy hoạch của Ấn Độ, và sau này trở thành biểu tượng của đô thị hóa thế giới. Chandigarh nổi tiếng vì quy hoạch cảnh quan cũng như môi trường kiến trúc. Ở thành phố Chandigarh, tất cả các tòa nhà được xây dựng trên những nền đất cao. Kích cỡ về cửa, cửa sổ được quy định chặt chẽ. Tuy một số khu nhà ở được thiết kế có những đặc điểm riêng biệt, nhưng ý kiến chủ đạo vẫn phải đảm bảo có tầm nhìn hướng tới đường phố và cộng đồng xung quanh. Các tòa nhà dọc theo những trục chính của thành phố được kiểm soát theo quy định chặt chẽ của kiến trúc. Những ngôi nhà tư nhân ở Chandigarh đều phải tuân thủ cách thiết kế và kiến trúc chuẩn được kiến trúc sư trưởng phê duyệt. Trong các khu nhà ở, không gian xung quanh luôn xen kẽ và hợp nhất. Le Corbusier đã dự tính việc xây dựng tương lai thêm những trường học và sân vui chơi giải trí trong những không gian xanh sau các khu nhà ở. Chandigarh là một thành phố khá thành công về quy hoạch nhà ở, cung cấp cho những người dân ở đây một mô hình nhà ở đạt chất lượng cao, đồng thời qua thời gian vẫn đáp ứng với nhu cầu tăng trưởng nhanh của thành phố. Khi quá trình đô thị hóa diễn ra, với mô hình nhà ở giá thành thấp,
đã tạo ra hàng ngàn người dân thu nhập thấp, ít kỹ năng, vẫn có cơ hội được sống ở Chandigarh. Cái tên tiếp theo chúng ta sẽ đến ngày hôm nay, thành phố Brasilia ở Brazil. Chính phủ Brazil ngay từ đầu đã lên kế hoạch biến Brasilia trở thành một thành phố lý tưởng và xây dựng nó trên một cao nguyên bằng phẳng. Niemeyer là kiến trúc sư trưởng và Lucia Costa là nhà quy hoạch đô thị. Ý tưởng đề ra là xây dựng một thủ đô mới, mang lại sự tiến bộ cho đất nước Brazil. Được xây dựng ở trung tâm đất nước, Brasilia là sự đối lập hoàn toàn với thủ đô cũ kỹ bên bờ biển Rio de Janeiro. Brasilia sẽ không có các di sản thuộc địa, không có kiến trúc Baroque và kiến trúc cổ điển, đồng thời không có cả các khu ổ chuột. Đó là một thành phố mới với những con đường sạch sẽ, quy hoạch hợp lý và không gian thoáng mát. Nhìn từ trên không, Brasilia trông giống như một chiếc máy bay. Đôi cánh là nơi các quan chức sinh sống, phần thân là nơi họ làm việc trong các tòa nhà hoành tráng. Brasilia được xây dựng trong khoảng 41 tháng, với chi phí khổng lồ và đi vào sử dụng từ tháng 4 năm 1960. Bên cạnh đó, thành phố còn nổi bật với những công trình kiến trúc độc đáo do kiến trúc sư Oscar Niemeyer thiết kế. Ngày nay, Brasilia có gần 4 triệu người sinh sống và là một trong những thành phố lớn nhất thế giới được xây dựng từ những năm 1900. Và bây giờ là thủ đô Washington DC của Mỹ. Năm 1791, sau khi vị trí của thủ đô mới của Mỹ được lựa chọn, George Washington giao việc thiết kế quy hoạch thành phố cho kiến trúc sư người Mỹ gốc Pháp Pierre Charles Enfant. Enfant đã đặt trung tâm thành phố trên đồi Jenkins với tòa nhà Quốc hội Capitol. Hệ thống đường phố hình lưới là những đường thẳng cắt nhau tạo thành các ô vuông và không gian mở. Người ta gọi vui Washington là một thành phố lùn, bởi không có những tòa nhà cao chọc trời như các thành phố New York, Chicago, Philadelphia, San Francisco hay nhiều đô thị lớn khác. Tổng thống Hoa Kỳ Thomas Jefferson thời kỳ 1801-1809 luôn mơ ước Washington là Paris của người Mỹ. Nhà xây thấp, tiện lợi, phố rộng và sáng sủa. Sau khi tòa nhà chung cư Cairo 12 tầng được xây dựng vào năm 1899, Quốc hội Mỹ thông qua đạo luật về chiều cao của tòa nhà cao tầng vào năm 1910. Trong đó tuyên bố không có tòa nhà nào được xây cao hơn tòa nhà Quốc hội của Mỹ, cao 88 mét. Người ta quy định chiều cao của tòa nhà tối đa bằng chiều ngang của con đường trước mặt cộng thêm khoảng 6 mét. Ví dụ, đường phố trước mặt rộng 28 mét, có thể xây nhà cao tối đa là 34 mét. Vì thế, những tòa nhà cao tầng tại thủ đô Washington cao nhất cũng chỉ khoảng 10 đến 12 tầng. Có vài nơi liên quan đến thương mại thì được phép xây cao tới 50 mét. Ngày nay, đường chân trời của thành phố vẫn thấp và trải dài. Tiếp theo, mời các bạn đến với thành phố Medellín của Colombia. Medellín là một trong những địa danh tuyệt vời nhất ở Nam Mỹ. Nhờ có kiến trúc đẹp, nền văn hóa và lịch sử phong phú, thành phố này trở nên vô cùng cuốn hút và luôn là một trong những lựa chọn hàng đầu của du khách đến đây. Sức hấp dẫn của Medellín không chỉ từ khung cảnh mẹ thiên nhiên ban tặng,
mà còn nhờ những công trình nghệ thuật cổ điển và kiến trúc của tương lai. Medellin được xây dựng trên thung lũng Abura tuyệt đẹp, nơi mà du khách có thể hòa mình vào thiên nhiên, tận hưởng phong cảnh đồi núi hùng vĩ ở mọi góc nhìn. Năm 2012, Medellin được công nhận là thành phố sáng tạo của năm, với rất nhiều công trình phục vụ dân sinh tân tiến như Thư viện Espana, cáp treo Metro Capper. Hệ thống cầu thang trượt được xây dựng vô cùng tráng lệ. Cái tên tiếp theo trong video ngày hôm nay, thành phố Thượng Hải của Trung Quốc. Ở Thượng Hải, không gian các công trình và các cao ốc mang tính hiện đại, tôn vinh đường thẳng và góc vuông. Tính hậu hiện đại được phổ cập các đường cong và góc vát tạo cho hình tượng kiến trúc khả năng biểu cảm, cùng tồn tại khá phong phú. Song Thượng Hải đã có ý thức nâng cao giá trị của không gian ký ức, làm cầu nối liên tục từ quá khứ đến tương lai. Nổi bật là đường phố ven sông Hoàng Phố. Trong lịch sử, đó là địa điểm khu cảng ngay kề bên mặt nước ở vị trí chiến lược về tài chính trong thế giới nước ngoài. Kiến trúc của nó được sao chép từ phong cách tân cổ điển châu Âu. Nó phản ánh một cách hoàn toàn rõ ràng về sinh hoạt thường nhật có tính chất đế vương, và quá khứ nơi thuộc địa Trung Hoa đã được biểu tượng hóa một cách đầy quyền lực. Khung cảnh ngoạn mục tuyệt vời của đường ven sông Hoàng Phố, cũng như sự biến đổi thành không gian công cộng để nghỉ ngơi giải trí cho nhân dân, là nơi hấp dẫn khách du lịch khác xa với chức năng tài chính ban đầu của nó. Đứng trên bờ tây sông Hoàng Phố, có thể thấy toàn cảnh phố đông và tháp truyền hình Minh Châu bên kia sông. Đường ven sông Hoàng Phố đã trở thành một đường phố lớn có tính biểu tượng, tạo ra hình ảnh không thể nào quên được về ký ức cho cả du khách và nhân dân địa phương. Và cuối cùng chúng ta sẽ đến với thành phố Amsterdam của Hà Lan. Là một trong những thành phố được quy hoạch tốt nhất thế giới, thủ đô Amsterdam của Hà Lan có nhiều điểm nổi bật trong xây dựng đô thị bền vững, vừa đảm bảo phát triển, vừa coi trọng sức khỏe của người dân và thân thiện với môi trường. Vốn là một làng chài nhỏ bên sông Amsterdam, thủ đô Amsterdam đã vươn lên trở thành trung tâm văn hóa, chính trị của toàn bộ đất nước Hà Lan, trung tâm thương mại hàng đầu của châu Âu và hải cảng sầm uất bậc nhất trên thế giới. Thành công trong quy hoạch Amsterdam đến từ việc quyết tâm của thành phố trong đổi mới chính sách, từ nâng cấp và mở rộng hệ thống giao thông công cộng, tới xây dựng cơ sở hạ tầng xe đạp, ứng dụng các dự án thông minh, chú trọng không gian công cộng, khuyến khích công trình xanh. Amsterdam là một trong những thành phố châu Âu đầu tiên triển khai chương trình quy hoạch thành phố thông minh từ năm 2009, trở thành hình mẫu tiêu biểu về thành phố thông minh tại châu Âu và trên toàn thế giới. Trên đây, các bạn vừa cùng chúng tôi đến với top 10 thành phố quy hoạch tốt nhất thế giới. Với quy hoạch chưa được đồng bộ và vẫn còn lộn xộn của mình, thì đây chắc chắn là những hình mẫu mà Việt Nam chúng ta nên học hỏi, đúng không các bạn? Video của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng kênh các bạn vui lòng bình luận bên dưới video để chúng ta cùng thảo luận. Chúng tôi luôn mong muốn nhận được những góp ý chân thành của các bạn để kênh ngày một hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của khán giả. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.